Chị Google chúc các bạn xem stream vui vẻ nha. Hello hello. Đã mất tiếng game. Vương Cường chào em. Hello anh Cường nhá. Hello anh Sai. Em chào anh em nào mới vào nhá. Hello mọi người. Làm trận Nivek anh em nhờ. Có ngủ anh em ạ. Làm trận Nivek anh em ạ. Thì nó về solo sau. Ui mạng yếu thế. Nam treo làm trận giao lưu Livic Pro. Bắn 1-2 trận đi solo giờ Nam treo ơi. Bắn mấy trận đi solo giờ. Bắn được mấy trận bắt đầu lại đuổi đi thì. Ôi sao bữa nay mình kéo cái tâm sao nó bị nhạy quá anh em nhờ. Độ nhạy xem nào. Độ nhạy. Nút góc nhìn thứ 3 không bật ống ngắm này. Nam treo thì cái 1.2 game. Cảm giác nó cứ bị chậm ấy, nhanh anh em ạ. Ôi, số 3 nó nhảy đây à. Thôi nhảy đây cũng được, hình như có team ấy anh em. Hello anh em nào mới vào nhá. Hello hello hello. I need a stock. Lò Văn Phước hello bạn Hiếu. Hello Phước nhá. I got supplies. Hello hello bạn Hiền. Đi thôi. Mấy ông nội này đi nhảy đây làm gì có người. Marked a location. Kiếm bình máu đi anh em ạ. Xem nào. Lò Văn Phước chúc bạn like VV nhé. Ok Phước ơi. Em chào anh em nào mới vào nhá. Hello mọi người. Ui băng đạn. Ui hồn nô. Máu đây rồi đi anh em ạ. Hơi thiếu đạn xanh này. Lại la. Đi nào. Alo. Watch out. Không ông nào có mic anh em ạ. Sáng ngày la. Tắt mic đi mọi người. Chào anh em nào mới vào nhá. Hello mọi người. Bắn mấy trận rồi đi solo nhá cả nhà. Làm mấy trận Nivik rồi đi solo thôi. Đây có người không ta? In thế nhở. Chưa thấy gì này. Có thấy một thằng. Người hay bot rồi. Nam treo đang chờ R nhé ha ha. Một thằng. Không biết có bắn không Nam treo ơi. Do sáng ngày Lan lười bắn team á.
Nét luôn. Đi anh em ơi. Watch out! Ui, thằng này châm máu. Thằng này ném lửa đấy. Knocked down! Ôi, ngu thế nhở. Đùa. Mẹ thằng nào ném lửa đây vậy? Watch out! Vai biểu, ngu thật đấy. Watch out! Help! Hai. Chết luôn. Mọi người nó có nhờ hơn nào. Đúng rồi, bắn Nivik là bị lag lắm. Bắn Nivik nếu mà gặp đông người là siêu Don't give up. siêu Your teammates can dùng still luôn. recall you. Cái thế. Mẹ đang đẩy thì tự nhiên có thằng bên trái á. Chạy vào cho lò. Ông nội này bắn này. Ui. Còn một. I'm recalling a teammate. Thanks. Bay về đấy luôn. Mày tới sâu với ta. Đẩy nào số 3. Đẩy. Ở đâu rồi? Con này. Đúng tao à? Nó đang bay xuống kìa, đang bay xuống chỗ số 3 kìa. Xa lắm. Nát bét giáp luôn. M24 anh em. Giáp. Mua được giáp. Ui. Anh em ơi, có 2 xu không anh em? Cho xin 2 xu. Nam treo 5 tỷ 446 triệu 120.216 ít nhé. Ui, ok, thank you nhá. Ui, ngon ngay. Trước mặt này có người này nhá. Này có thằng nó bay xuống dưới đấy đấy. Nam treo cứ bắn đi, chắc không bắn đâu Nam treo ơi. Đi auto mấy trận là đi solo rồi. Cứ bắn đi. Bên này. Watch out! Nó vừa bay xuống bên này anh em ơi. Qua đây anh em ơi. Đấy, một thằng. Đâu ấy? Nó đâu ấy? Ở đâu ấy? Mark the location. Ok, tôi nhìn đấy. Lóc 2. Khả năng team nó vẫn còn đấy. Khiêm Mì Quảng hello e. Mark the location. Hello anh Khiêm Mì Quảng nhá. Hello anh. Chết mẹ tiếng chân. Trước mặt tôi này. Hai bị việc to. Trước mặt số 4 đâu. Số 3 cứu cái số 3. Chạm luôn nhá, nó chấm máu rồi. Trên đầu ấy. Số 4 cover cái. Hai. Long rồi. Mất cả giáp luôn. Thank you.
chết thì nhỉ. Clear chưa hay là gạt đấy? Còn thằng DP trên này đúng không? Watch out. Chơi nó luôn anh em ơi. Okay. Another What? down. Thôi em xin lỗi. Nó chấm máu đó. hai lia rồi hay sao ấy. Chạm phát số 2 rồi. Cứu phát số 4 không? 2 lia rồi hay sao ấy. Tạ vãi bỉu anh em ạ. Thế đúng ạ. Bắn quả thế không chết anh em nhờ. Thank you Vinamilk. Anh em nào có máu không cho mình xin một bình được không? À đây. Đây lút sang này được. Ui giời ngay. Đâu á? Số 2 bắn đâu đấy? Watch out. Chơi anh em ạ. Ai ném gì đấy? Chả nhìn thấy gì. Chạy là đấy rồi, những con bot đấy. Hello anh em nào mới vào nhá, em chào mọi người nhá. Chắc hết trận em về solo nhá mọi người. Solo và nó be anh em ạ. Rồi bắn map này cứ thấy ít skin ấy. Nó bắn ai này? Watch out. Watch out. Nó bắn ai đấy? Watch out. À nó chạy qua đường kìa. Chân máu luôn. Cục đá này một. Watch out. Cục đá vệ đường này một thằng này. Watch out. Còn đấy mà không biết đâu. Thanh niên này vừa núc hết hồi sinh. Coi nó trên này này anh em ơi. Marked a location. Trước mặt tôi này, cục đá này. Hồi sinh à. Chấm máu nhà này, chấm máu. Lóc chưa? Con đang ở dưới này. Marked a location. Con đang bên trong nữa. Marked a location. Okay. Marked a location. Ok, cục đá.
Thấy rồi, nó chạy về đằng sau rồi. Sau cái Watch đồi này out. này. Cậu út chào anh Hiếu nhé. Hello cậu út nhá. Thằng cục đá này một máu Watch này. out. Ok. Còn thằng nào bắn M24 bên này ấy. Bên này cục đá Watch này một out. thằng này. Đạn luôn. Fall back to safe zone. Thắng Commando mới đờ si một ngày là chúng nó lên chí tôn mẹ rồi. Mấy cái con nợ này vừa sang bắn nhau ở đây. Có thằng gần này anh em ơi. Đúng rồi, cày, nếu mà cày một ngày Help. tuyệt mẹ đây này. Watch out. Cậu út hôm nay Hai đạn. chị Google mới đọc bình luận Hai hôm đạn, qua hai in đạn. phang phắc. Cứu luôn số 3, cứu luôn mảnh lốc lần 4 rồi số 3. Ở dưới chân đây em cover cái. Nó 3-4 thằng rồi đẩy lên. Marked a location. Nó ở dưới chân đấy. Knocked down. Ủa, để tôi hưu đẩy luôn. 2. Đẩy này. Ở dưới sao ấy? I'm knocked down. Đâu vậy? Tôi chả nhìn thấy nó đâu luôn đấy. Ôi giời ơi, quả bom. Help. Ui giời ơi, đây nó bắn móc đằng sau này. Mẹ bị móc đằng sau ạ, cay thế nhờ. Đây vẫn được 7 team. Hai team, thằng kia là thằng cuối sao ấy. Mẹ được 7 kill này nhờ, cay thật đấy. Về Sono nhá mọi người. Mọi người ơi, về Sono hay nào bắn team. Đây em xem hạng ra. Chí tôn này, Chí tôn bây giờ thực ra Chí tôn bây giờ có lên quán quân là hôm sau là lên Chí tôn rồi. 79 trận lên Chí tôn top 1 này. Cày nữa, cày cả ngày hôm qua là lên anh em ạ. Bắn thông đến sáng là lên. Top nó có 4.200 ấy. Vũ Khánh lộ anh mưa gió quá. Mưa gió quá, hello Khánh nhá. Chỗ anh cũng mưa quá trời mưa. Mọi người ơi, bắn team nào bắn gì đấy? Thử em nhận ít đã mọi người. Hưng Kiều áp chí tôn, đăng fanpage lấy le. Cày nhưng mà máy em không có pin. Máy em cứ like được tầm 4-5 tiếng là hết pin này. Làm trận đi với kiểu mọi người. Thuận đưa cây làm gì cho mệt bắn mà hài là anh em coi hết. Đúng rồi, cày nhiều khi mệt thôi chứ còn đăng page bây giờ chúng nó đài ấy mà, thằng nào chả có rồi. Giờ cày la tiền thì cày la tiền đi đầu tư nick anh em, đầu tư cái gì rồi, đầu tư cục sạc, rắc chuyển đổi. Quan Long bảo cày mà lười có cày đâu, chả muốn cày ấy. Nếu mà cày 3 ngày đầu là cứ lúc nào 3 ngày đầu là cày bình thường cũng lên, đấy là ngủ buổi chiều, buổi tối. Ai mà cày, ví dụ cày ngày đầu thì cứ cày một phát lên quán quân, sáng hôm sau là được ấy.
em đang cố bắn cái nick này để cho nó lên tầm 5.5 6 chấm rồi đi solo mà. I got supplies. Map này còn giàu hơn map Lusa nhỉ. Đấy, map này giàu hơn map Lusa luôn. Ôi quên rồi. Xem đường bay nào. Ôi nhảy đây kéo lại đông ấy. Mũ 2 thì ngon này nha. Mũ 2 luôn. Đi anh em ơi. Còn phải xong mình lốc nhiều quá nên là mất top anh em. Lốc hơi nhiều. Alo, alo. Watch out. Không có ai, bọn này cứ nhảy đầu đường bay nó nhảy đâu ấy. Mà mua bằng đạn. À thấy không? Nè con boss điên này nữa. Rồi ơi này rồi. À nó bắn mất con boss rồi. Thề đùa đây là con boss. Kia là thằng người. Cứu anh em ơi. Cục đá này một thằng này. Watch out. Số 1 móc được đấy. Knocked down. Nè không có cô phải chết rồi. Đá nó nóc rồi, còn thằng bắn Sao nó vẫn bắn tôi này. cái thằng hai bắn nóc nó hồng rồi. Qua cứu chứ. Nó gạt luôn số 1. Cái thằng kia nó bỏ đâu vậy anh em? Nó tu gần đó. I'm recalling a teammate. Đồng đội đâu, qua đây đi. Số 3, số 4 nào. Thanks. Con lợn này. Con lợn này. Nóc lại đồng ơi, trên nhà đồng ơi. Đồng chí địch này, đồng chí địch. Đồng chí địch này, 4 này. Đẩy vô nhà số 3 ơi. Nóc rồi mà. Nhà Đâu đâu, nhà nào, nhà nào, nhà Không. nào. Nhà này, Watch nhà này. À, từ tôi cho nó quả bom nó chết rồi. Nó nóc rồi, con đang cứu trong á, đẩy vô. Chạy ra ngoài kìa. Bia chưa? Chưa, gạt. Trong nhà còn.
Nó đây này, nó đây này, nó trên đó đây. I'm knocked down. Đâu? Lia. Ui giời. Sao tôi vừa thấy nó chạy đây mà sao nó chạy ra đấy nhanh thế? Ui vừa thấy nó chạy ở đây xong. Thế nó cứu được cái thằng tôi lóc của con nào. Số 4. Ui số 4 ở đấy thì bị làm sao bắn chết là đúng rồi. Số 4 sao đi mỗi người một nơi thế? Bắn cho không cho hồi sinh luôn, cay lắm đấy. Đi qua chỗ số 4 anh em à. Watch out. Có người đấy à? Lại la. Ôi kìa, không chui vào được kìa. Em chào anh em nào mới vào nhé, hello mọi người. Tiếng chân. Giật cơ mình. Awesome. Bot anh em. Watch Đó, out. nói kìa. Bên đội bên này. Hai con bot bắn nhau. Marked a location. Hai ping gì đấy? Số 3 bên gì vậy? Số 3 chắc không biết đang bọn gì nè. Có người à? Có người à Ngân? Có. Okay. Tôi xem nào. Watch out. Kệ nó hồi sinh đồng đội. Nó mà hồi sinh nó nhảy trên đầu bắn khó chịu không? I'm recalling a teammate. Thanks. Watch out. Ok. Chơi nó luôn. Chưa thấy lấy gì chơi. Tôi chưa thấy. Ngân ping ở đâu? Chắc là xa. À, bên kia đồi bên Marked a kia. location. À, có cái xe kia đây. Làm từng sấy được. Ôi, nó có hồi sinh rồi. Nó vào chỗ hồi sinh anh em ạ. Giờ bắn lộn mà đọc tin nhắn này tao đuối quá, cẩn thận có người ngay đây là trời. Bẫy cà bì. Ai bắn gì đấy? Bắn gì nữa cho ba? À, nó chạy lên đồi kìa. Watch out. Ôi kìa. Ồ, bắn đâu vậy mày? Ui, bắn thằng đấy siêu yếu rồi đấy. Ui, tôi gạt được một kill. Chơi nó luôn. Ngồi vô bo cái em bắn chén xong. Anh em đứng bên đấy cover tôi được. Tôi đang chạy nha, tôi chưa cover đâu nha, tôi đang chạy nha. Okay. Nó 2 team hay sao mà. Hai team. Mình còn 4, mình nói cũng 4 nhưng mà chắc 2 team quá. Còn có 4 thằng nữa kìa. Rồi từ 4 đấy. Trước mặt tôi có người. I'm knocked down. Mày bên kia đổi nhau. Mới công phượng. Này đạn. Mấy công phượng cầm đấy. Đây này anh ạ. Watch out.
Cày thế nhỉ. Mi ở cục đá Don't anh em give ạ. up. Your teammates can still recall you. Hai. Nóc này. Hai team. Rồi cao rồi số 3. Né đạn cự đấy mà vẫn bị bắn chết đấy. Ủa còn hồi sinh mà. Còn hồi sinh kìa. Ôi kìa. Ba này. Cố lên một tí nữa thì được. Đi hồi sinh số 3 đi bảo vệ tôi số 3. Đi bỏ số 3 chạy hồi sinh trước mặt này. Watch out! Ôi tôi cứ nghĩ là hết hồi sinh rồi cơ. Còn bo này chưa chạm mà. Hai mấy giây nó bo mới chạm. Chẳng tới nơi thì vừa lúc chạm luôn. Đâu chạm được, nó còn thu nữa mà. Cho cái bơm khói nha số 3 nha, để an toàn nha. Số 3 chạy trước số 3. Số 3 chạm. Số 3 ơi. Chạm luôn được số 3. Ui vừa nốc hết. I'm recalling a teammate. Cố lên. Được, bo chưa Được chạm mà. Ui vừa nốc luôn ạ. Ui hình như là chưa không được hay sao ấy. Ôi đủ mẹ bo hai mấy giây, 7 giây. Ơi Mẹ. bo, chạy bo vô gặp mọi người ơi. Cái này. Watch out! Khói kìa. Thấy. Vừa núc vừa khít in khịt luôn đấy. Con đang chạy đấy kìa. Số 4 còn kìa. 2. Đó là Vẫn còn, chỗ số 4 vẫn còn. Tôi bị lắc đòn đó, áo đỏ nó lắc đòn quá trời. Ok bom tụi này được. Nguyễn Văn Hiếu anh Huy cây CT cô anh. 2. Này. Anh Hi cay CT là sao hiểu không hiểu. Chết bo rồi. Thịt bò đấy là sao mà đỡ nó. Bắn rén ăn con mẹ nữa không được. We're the best. We're number 1. Cậu gì thế. Vẫn được 5 kỳ này nhỉ. Nguyễn Văn Hiếu anh Hiếu có cày trí tôn cô anh. Anh Hiếu cày, anh không cày trí tôn em ơi. Đồng đội mời vào anh em ạ. Cứ mời vào LP làm gì không vậy? Không vậy. Thôi đi solo anh em ạ. Thuận Lê nó hỏi có cày trí tôn cô. Cày trí tôn anh không Hiếu ơi. Đi solo mọi người ạ. Thôi rồi ta đã xa nhau. Kể từ đêm tháng đủ xỉu. Hiếu cày trí tôn à? Cày làm gì Hiếu? Cày một mùa được rồi mà anh thấy em cứ thấy mùa nào cũng cày trí tôn. Cày mệt người chứ có được cái gì đâu. Đi bắn nhau sướng Chim hơn. sẻ trí tôn đi. Trí tôn đi. Solo anh em. Solo là solo. Có 2 tuần không vô coi mà huy hiệu mất hết. Đấy 2 tuần làm lâu lắm rồi đấy em cứ phải vào em like hoặc là thấy anh. Thuận Lê anh Hiếu chỉ cày mái thôi. Đúng rồi. Em Hiếu chỉ cày mái thôi. Tối qua anh Thuận say đúng không? Tối qua anh Thuận kiểu say tợn anh em ạ. Nguyễn Văn Hiếu đâu em có cày đâu em toàn đi săn ưng thôi mà. Đi săn anh còn thích đi kiểu đi săn.
Thì bắn đi săn mấy ông cầy chí tôn đấy, gọi là sự ôi chết rồi, map sương mù mọi người ơi, quên đấy. Thuận Lê đúng. Cầy chí tôn mất thời gian, cứ ngồi đợi đến bo cuối, làm gì dám đi săn đâu anh em, chỉ ăn ở đi bo ấy. Trước em Thuận Lê hồi tối không thấy phải không? Hồi tối không thấy phải không? Có, hồi tối lúc em gần nghỉ anh vào anh comment quá trời này, nhìn được đây là biết say rồi, cứ thấy đêm và comment là biết say rồi. Say xỉn. Một tịt. Chết, nó vào đây luôn à? Đây, nó bị cần điên luôn. Con boss điên này. Cái mất con boss của mình rồi. Con lợn sữa này. Đủ. Đừng bảo ăn mất con boss nữa nhá. Ui. Thôi đi hết rồi. Trong phòng với bên này anh em. Nghe này. Hai thằng anh em ạ. Nhà này một thằng, nhà kia một thằng.
8 KS cả tao. Láo Cường ly anh em ạ. Đồng thật. Nguyên chỗ này phải 3-4 team luôn. Rồi em mua ít đạn xanh đã. Rồi ok anh em ơi. Boss bổng đâu hết rồi. Mấy cái xác boss đâu nhỉ? Có xe không mọi người? Không là có xe. Cái đời mua 2 giáp 2 thì ngon. Ngu quá nãy không mua cũng không mà. Ném quả khói sợ chạy anh em ạ. Ném quả khói là sợ chạy mất cả dép luôn mà. Đúng hài. Em kìa người mũ 2 giáp 2 đó mọi người ạ. Bom này. Xăng này. Pizo Invia giáp 3 rồi còn đòi gì nữa? Giáp 3 hỏng rồi. Giáp 3 hỏng nát bét rồi còn gì nữa. Giáp này xài nó ngon bằng giáp 2 không anh em? Mũ 2 này hỏng mất một nửa. Giáp cũng hỏng. Ui đạn xanh nhiều thế. Ui bằng đạn xịn luôn. Thôi đi anh em nhỉ. Đừng về xe đã. Ui nó giật lắm anh em ạ. Giật tung đít luôn. Về trường học chung cư mọi người ơi. May là có xe. Ngừa mũi thế nhở. Có hai người kìa. Xe máy đây. Xe máy mọi người. Đi trôi. Qua luôn hốc mọi người ạ. Ui bọn nó bằng DBS. Hồng Sơn trốn học xem like. Hello Hồng Sơn nhá. Hello em. Trốn học xem like là hơi bị khét đấy. Ui sát này. Chung cư lúc nào cũng có người nhiều. Này chắc bọn nó bắn nhau ầm đây. Máu me này. Máu me nước nôi nó không thèm nhạt à? Hay bot về. Cửa mở hết rồi. Ui bot gì. Vai cả bìu bị KS đây em ạ. Đùa nhau à?
đồng chí này nhá. Chơi luôn đi em ạ. Nó KS và một đồng chí của em ạ. Trên mái một thằng. DBS với chúng tôi à? Đi xe đạp. Nghe thằng kia nghịch thế nhờ, nó đi xe đạp anh em ạ. Hải đọ 5 con bot luôn, ngon. 5 con bot luôn. Con bot luôn. Bot không à. Ui, lần này xe đạp nó chạy anh em. Rồi ngay. Ui, xác này. Fizuin Bia múa rất gắt đến từ vị trí của Hiếu Gaming. Ui, 134 xu anh em ạ. Hường Kiều bắn hơn 10 game mà cây đi hơn 11 chấm, game dễ. Kinh nhờ. Bắn hơn 10 game mà kia đi hơn 11 chấm. Khét đấy. Em đi mua mũ 3 giáp 3 mà mua giáp 3 mua khẩu M4. Năm sừng mù chả nhìn thấy gì. Thằng kia nó cũng đi xe đạp như mình ấy chứ mọi người. Này có thằng nó đi xe đạp qua mà không bắt được nó. Hello anh em nào mới vào nhá. Hello mọi người. Mọi người ai mới vào có thể ủng hộ em, xin một lượt theo dõi, một lượt like được không cả nhà ơi. Ui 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 ui. Phanh nó không có cái phanh anh em ạ. Mua cái giáp 3 này. M4 này. Hãm giật. Như này là nhiều đồ lắm rồi, chẳng cần cái gì nữa anh em nhỉ. Từ 70 mấy. Ui bo này sương mù anh em. Hường Kiều chỉ có mấy chú mới nói đầu mùa gắt, anh chả thấy gì. Chả thấy gì. Nó có trận nọ trận kia, gặp trận nào bọn nào nó cày lanh để gặp thôi, chứ còn cũng có thằng bắn dở, thằng bắn hai. Ui thằng kia là bắn xong nọ kìa.
Gấp cái xe cất vào cốp được không anh em nhỉ? Có cái xe đạp đúng là tiện bao nhiêu anh Hưng em. Kiều để rủ anh Thủy vào cầy trí tôn. Anh Thủy mấy nay không thấy đâu luôn ấy. Chết rồi, anh Thủy bữa nay quên em rồi. Ôi anh Thủy mấy nay không thấy đâu luôn ấy. Trời ơi. Lâu lắm rồi luôn ấy. Hải Đọ sáng bắn 3 gen bị bé Na cắn 2 chán xóa mẹ gen. Cả tuần bắn 3 game thì bé Na cắn 2 game mà. Đấy, đầu mùa bắn như vậy. Không hay thì người ta cày lanh mà. Chắt chiêu lắm. Hưng Kiều thì anh cũng 3 ngày mất tăm hơi. Không, anh Thủy mấy ngày cơ. Anh có 1-2 ngày và anh có thấy vào comment mà. Anh Thủy mất cả tuần nay luôn rồi. Không biết đi đâu. Em bận công việc gì. Anh Hổ bảo gì đây nhờ? Anh Hổ bảo cày KD cho anh mà cũng không thấy đâu luôn. Lanh con. Nó đuổi em anh em ạ. Cái gì đây? Nó cho viên ốp kìa anh em. Ốp nó bắn đâu vậy? Hưng Kiều khoe đánh bài bạc gái gú thì nhanh lắm mà. Đây. Nào. Bọn nó bị cân nia rồi. Đi nữa chết. Tù thì quá trời. Hải Đọ lắm shipper quá. Ui, thằng này ốp này. Shipper nó cứ bị nhiều ấy. Hải Đọ vảy ốp đi chú. Thằng này 2 cm. Chết mẹ, siêu xe thôi xong team 4 rồi.
Lộc luôn kìa. Ê, 100 máu kìa. Thề. Chan hello. Wow, cay thế nhờ. Ê, 100 máu luôn ạ. Đừng lấy ốp thì lại ngon nó. Hello chị Phương Trần nhá. Ai cả đái, cay thế nhờ. Hải đọ lốc đờ si thằng đó là clear. Thì đúng rồi, 100 máu rồi. Mà MG3 em yếu máu quá. Bạn nó 92 máu luôn. Nó là không phải MG3 nó chết rồi. Cày thế. Bom giữa mặt. Thề đúng 100 máu luôn này. Em tưởng 4 thằng như có 3 thằng mọi người ạ. Mộc Nghe mạc sợ hello 4 thằng. e. Quả đấy đừng có bắn glo ra, đừng có bắn ốp thì ăn chắc bọn đấy luôn này. 17 kin rồi. Hello anh Mộc Mạc nhá. Hello anh. Cái thế nhờ. Hai tiền không có cứ mời LP làm gì vậy mấy đứa. Hey. MG3 khỏe quá anh em ạ. Quả đấy nếu mà đầy máu là ăn đi mọi người nhỉ. Ăn chắc đấy. Hải đọ xem pha đó tiếc ghê. Tiếc hơn tạch lô. Không, quả đấy ấy thường ấy là ấy, bọn nó đẩy qua bờ tường. Thằng có cái thằng kia nó khôn, nó còn nhảy qua tường, nó đẩy ở bên trong làm em ném bom hơi lỗi. Quả đấy cứ Minh Thao Nguyên hay em ơi. ok. Quả đấy em cứ nghĩ là nó chạy thường là em nghe thấy tiếng phốt đâu. Nó chạy qua bờ tường nhưng không nghĩ là nó nhảy qua tường, nó chạy vào bên trong. Thế 4 thằng. Tiếc thật sự. 17 kill rồi chứ mọi Cường người. Kiều chắc lại vẩy om lỗi à? Om đã được vải om Giờ tí này nào đâu. Ốp còn hơn 30 viên chưa kịp bắn một tí gì luôn này. Tại nó đến nhanh quá không kịp gì luôn. Bắn thằng kia 100 máu luôn, trừ 92 máu luôn. Tiếc anh em nhỉ. Giết được 2 thằng đấy nữa là 19 kill rồi. Chắc chắn là top 1 rồi. Nó tìm là nhảy I got sự như này supplies. có người. Đầu mùa cứ phải đi lút dạo thì may là mới có người, còn nhảy chỗ nào đông thì lại không mấy khi có. Đang rào. Ui tiếc nhờ. Còn đây nó mà bắn súng thường là nó chết rồi. Này bot thì bị đi ra đường này. Đấy, em biết đúng đường bot đi luôn mà. Bot dạo này da đen mà mặc đồ ấy anh em ạ. Bot dạo này ảo thật đấy. Da đen mà mặc váy xanh. Thế ảo ma Canada thật, chưa có giáp đây.
Bot da đen mặc đồ xanh. Bot như người anh em nhỉ. Điều bạn. Đấy, chỉ tôn tiếp. Ui, lét thế nhờ, hợp lý thế nhờ. Đừng cái băng đạn nữa mọi người. Có bình máu nào nhỉ? Không có cái băng đạn nào nhỉ? Có cái xe đạp nào cũng ngon đây nhỉ? Chắc đi mua băng đạn anh em ạ. Thôi đi. Đi trôi, đi trôi, đi trôi. Được rồi, đi thôi. Đi qua đây anh em ạ. Bọn nó khéo, bọn nó nhảy save ly cũng có người ấy chứ. Giờ cứ biết trước chỗ nào có một team nào vào sướng anh em. Hoặc là chỗ nào có người ấy. Map đỏ, bữa nay map này, map hoàng hôn nó đẹp như này. Chỗ map đỏ kia này, ôi hồng, hỏng đâu vậy? Việt Nam bắn nhau kinh thế. À, nó vào mua đồ luôn kìa anh em. Con kia nó đi bộ hay đi xe vậy? Đùa nhau mà bắn vậy mà không nắp.
tôi rồi em đã ra đi. Bốn thằng rút dạo với chúng tôi à, cày lanh à, láo mấy thằng đứng ngoài này. Tiếp nó lút mỗi ở cái ấy mà đông cả. Nó lút ở mỗi ở cái chỗ quán hàm hủng mà sao giàu vậy. $75 xu mua được cái mũ 3 giáp 3 xu nữa. Hải Đọ chú đừng hát dính bản quyền đó. Chú được, em hát liên quan gì? Hát không liên quan gì. Tự hát thì không sao. Nhưng mà hát hay quá đúng không? Sợ dính bản quyền. Đổ bình xăng đây nha. Nửa đâu rồi. Sợ hát hay quá dính bản quyền. Đi ra đây bọn nó vào bò. Ồ, cái team Việt Nam kia bắn kinh thế, nãy giờ bắn nhau hơi nhiều luôn đấy. Thế bắn nhau ở đâu anh em ạ? Ông bạn nào? Đồng chí bạn ở đây nha, mà chạy đi. Rút sao với chúng tôi à? Thằng bạn nó vẫn còn. Đồng chí này đèn thế, siêu đen luôn. Đi trôi, được rồi, đi trôi. Về lại Pojiki anh em ạ. Này nó cứ tiếp cận được có tí thì bây giờ nó lại bóp tương tác anh em. Ít người xem thật đấy. Chỉ có tiếp cận được hình như là 30 phút đầu ấy. Đúng 30 phút đầu luôn. Không ai xem luôn.
người anh em. Rất đang lút đầu. Mê giàu chưa? Ôi đồng chí này giàu vãi. Thanh niên. Không có thằng nào bắn thính nha. Mọi người thấy mắt em tinh không anh em? Mắt cá lói không? Không biết mọi người có nhìn thấy người không? Ai mong không biết. Lại về đây rồi. Lại về với mái trường xưa đứng một lúc anh em ạ. Mọi người quả vừa xong có ai nhìn thấy người không? Nếu mà không nhìn thấy là đứng chính tỏ là mắt em quá đẳng cấp luôn. Đẳng cấp luôn. Hải Đọ mỗi ai nhìn thấy. Điều. Lúc chết rồi mới nhìn. Lúc em tới nơi mới nhìn thấy đúng không? Thì em được top nào chưa? Hello anh Vũ nha. Em đi solo chưa được top nào anh ạ. Anh Vũ Hie DC top nào chưa? Hơi vừa xong được quả 17 kim cũng kinh phết đấy chứ anh em nhỉ. Cũng là gì phết đấy chứ. Bây giờ đi đâu mà tìm người được. Đây này là vấn đề. Nữa đúng một vòng trái đất rồi. Thùng thính Thuận lên mắt nhìn xuyên đáy quần. Xuyên đáy quần. Ui giờ mà được cho quả mắt nhìn xuyên quần thích thì đây, ví dụ trong đầu suy nghĩ mình ấy, giờ cho đôi mắt nhìn xuyên quần xuyên áo được anh em nhỉ. Xuyên tường luôn đấy. Nhìn Hải Đọ cần, chả nhìn thấy lúc chú bắn chết nó thay. nhìn chỉ cần vậy là được rồi anh em nhỉ. Đi cam thính thế là sướng rồi anh em ạ. Nhìn xuyên quần luôn, xuyên áo, xuyên đầu bộ, xuyên tường. Muốn nhìn là nhìn được, còn không muốn nhìn là không nhìn được. Đấy, ui giời, lúc đấy thì nó lại là led luôn. Úi giời, lúc đấy con mắt nó hơi bị bổ luôn anh em ạ. Cứ đi qua nhà ca sĩ nổi tiếng, bắt đầu cứ ngồi trước cửa bắt đầu nhìn xuyên tường. Thảo lao đặt anh em. Thuận lên nhìn thấu hư súng hết. Không, ai thèm nhìn con trai, nhìn con gái thôi. Đi ăn thính đi, các con vợ đi ăn thính đi. Nào, các con vợ đâu? Đi ăn thính nào. Đây rồi. Đôi dài. Xe kìa, ăn đi. À đủ, đi với S đằng sau. Đi với S đằng sau anh em ạ. Bây giờ xe đây. À, nó cũng cam thính mọi người ạ. Bọn này khôn đấy. Xe nó dừng trên kia kìa. Để xem thằng nào lì hơn thằng nào. Ôi trời. Nó cũng cam thính luôn mọi người ạ. UMP à? 2 thằng, ít nhất 2 thằng nhỉ. Hay nào nó nhìn thấy xe em rồi. Chưa. Ui, nó bắn ai ấy. Bắn nhau bọn nào vậy? Bọn này bắn kinh nhỉ, bọn này không cần ăn thính luôn mà.
Chính tỏ là mấy ông này mấy ông nước ngoài rồi. Weibo này. À đây rồi, đây rồi, này ăn thính rồi. Ô. Ô, nó không ăn luôn này. Chê thính anh em ạ, vãi cả bìu ạ. Ảo ma Canada nhờ. Ui là chê thính luôn anh em ơi. Đùa nhau à? Hình như cái thằng nằm trên này ấy. Phan Thị Tư hello anh. I need a weapon. Đùa à? Ôi thằng kia nó lên luôn kìa. Phai cả đáy à, cay thế nhờ. Mẹ. Ôi nó lên luôn à. Thề đùa cay thế. Mẹ. Ôi thằng này mình chắn trước không nhìn thấy gì luôn đấy nhá. Phí thế nhở. Mọi người ơi em bận 5 phút nhá mọi người. Em bận 5 phút nhé cả nhà. Thuận Lê ok.
Em không biết mở nhạc làm sao anh em ạ. Nhiều khi anh mong được một lần nói ra hết tất cả, thay vì ngồi lặng im nghe em kể về anh ta bằng đôi mắt lấp lánh. Mình buồn vì tim mình đau, mình buồn thì ai thấu đâu. Từng lời buồn chưa hết câu, nước mắt đã dần khóe sầu. Đừng bên nhau nếu không vui, em muốn thấy anh cười. Vì yêu nên em xin anh cứ đi ôm mất em. Anh luôn dối, anh đã quên em lâu rồi. Bao nhiêu thời trao, bao ngày người nào dần tan theo khói mây. Anh yêu ai khác đây, chúc em được niềm vui mãi. Đừng trong mong chi anh sẽ quên đi những gì đã qua. Giờ người bên ấy em mong anh sẽ vui. Giờ người bên ấy em mong anh bình yên. Để anh thôi bận lòng, em sẽ ra đi vì anh. Anh không biết yêu em sao cho vừa, anh không biết ngọt ngào hay chẳng sao. Tình yêu anh dù không mấy người, nhưng lòng anh biết ý nghĩa cuộc đời này là khi có em. Chờ đợi ngày mai chờ một ngày tương lai chờ. Để ta được sánh đôi vai cùng bên nhau mãi mãi. Dẫu em có làm gì sai, cũng sẽ không một ai có thể chia. Hai ta chung bước mãi trên một con đường dài. Không giờ và sau này xua lạnh nơi đây mùa đông, là ngày ta xuân vài khoát lấp con tim hao gầy lấp trong tình yêu đong đầy. Hãy để cho anh chứng minh cho em thấy. Anh cứ đi tìm tình yêu mới. Tôi đứng đây ôm trọn tình yêu cũ. Nhắn gió mây gửi đến anh đôi lời. Sợi tơ duyên đứng đi rồi có nói lại được không? Nước mắt thấm ướt mi khi em bước đi. Sao lòng anh vẫn cứ luôn chờ mong. Có chấm dứt mi suy cô đơn ướt đi. Sao lòng anh vẫn cứ luôn chờ mong. Mình là gì của nhau, tình nhân là bản thân của nhau. Chắc em không cần người mà anh đang say. Từ nay sẽ không là em. Em ơi sao bao ngày qua, mỗi khi gần nhau cứ bên cạnh anh, em vẫn hỏi anh là yêu nhau từ lâu. Yêu rất đậm sâu, vẫn thiếu một câu, tại sao anh luôn giấu. Và đó là lời ông nói với em. Ông có một tình yêu tươi say. Và em ơi em có hiểu lòng anh muốn có một tình yêu xanh ngát xanh. I love you la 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 Linh la. Đa tình Cho sao ta em bắn xin nghe một là lần phải nói vậy. hết những điều tim còn e ngại. Cho em theo anh nhé, theo anh đến tận cùng của hạnh phúc. Yêu em nhé my baby boy. Say yeah, I wanna hear you say yeah. Con tim anh rung lên những tiếng bồi hồi khó nói thành lời, chỉ có riêng anh mà thôi. Say yeah, I wanna hear you say yeah. Đôi ta luôn bên nhau sau tháng ngày dài, dẫu có mệt nhòi thì mãi trao nhau nguyện sẽ Đinh không Đại hay Nam Thiên phai. Bông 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 bang bang lên ăn cơm bạc nhà ta. Bông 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 bang bang lên ăn cơm hầm cháo hoa nhà người. Em xa nhớ em có khỏe không, anh lâu lắm không Đi viết Châu Đinh muốn bị khóa tên à? ngày anh nhớ về em thật nhiều, để đêm đêm nằm mơ về em. Từng ngày từng giờ chờ mong mãi, từng ngày từng giờ thầm thương mãi, từng ngày từng giờ lặng im nỗi nhớ đêm dài. Là chi kỷ để ta đặt
yêu thêm bạn nào biết gọi cho nó hoài nghi và sống thật với bản thân mọi phút giây luôn bên nhau lắng nghe. Đừng cố níu kéo thêm chỉ làm tình ta thêm rối ren, đừng cố nắm lấy yêu thương nhạt nhòa sau bao rối hận. Còn đâu những đam mê ngày còn yêu sâu, còn đâu khi trái tim mình đổi thay thì Chúng ta hãy cùng thuộc rời về xa. nhau, chúng ta cùng thuộc về nhau, chúng ta cùng thuộc về nhau. Em hãy cứ đi bên người mà em cần, trái tim cùng thuộc về nhau, giấc mơ cùng là của nhau. Xóa qua bao buồn chiều mưa, anh đã xóa luôn ngày thương ngày xưa rồi. Chúng ta cùng thuộc về nhau. Trong anh giờ đang nghĩ gì người ơi? Trong anh giờ đang nghĩ gì người ơi? Mình thích thì mình yêu thôi. Baby, only you, only you. Mình thích thì mình yêu Chỉ thôi. có mỗi anh làm em vui, nước mắt còn rơi mãi chẳng nhỏ đi vết son, giá như một cơn gió cuốn trôi đi bóng hình đó. Lòng nay đã yêu rồi và trái tim thầm buồn cầu đến một người rồi người sẽ hay lòng anh. Và như thế nước mắt anh khẽ rơi, và rồi như thế chấp nhận ta mất nhau. Yêu là thế, baby, giữ mãi những phút đắm đuối ta dành cho nhau. Lỡ mai rời xa ai biết được, chưa biết mất hay vừa là những nốt yêu thương. Khi anh gọi tên em, bao tố cùng hát dịu dàng, những thanh âm vang lên dường như phát sáng. Lòng ta xin nguyên khắc ghi trong tim, tình còn mê say mắt cho gió mây vương lên đôi môi cay, bâng khuâng mình ta là trôi giữa đời, Phạm Nguyễn Phương Linh uống anh yêu hôm nay hết người ta mà rồi. là trôi giữa trời. Dù rằng em đã biết rất vỡ và tan rồi, mãi hát I know that feeling. Em biết sẽ chẳng thể quay về như Đồ gỗ ra được xưa. như tự nhiên về vào. Dừng chân nơi đâu từ khi ánh mắt nhìn nhau chẳng nói được gì. Mình từng cùng nhau đi thì niềm tin yêu gì cho nước mắt thấm vào từng chặng đường dài nơi em khóc, lặng thầm vương lên mái tóc. Phố vắng anh đưa em đi quên bao chuyện buồn. Đằng sau dấu vết để em có thấy càng quên nỗi nhớ càng đầy. Lòng vì sao dấu hết trong hư vô, càng xa ký ức đến càng gần. Nhìn đồng hồ trôi đi anh biết chẳng còn bên nhau tha thiết, đành mang giấc mơ bấy lâu nay bỏ lại đây. Rồi một mùa thu đã dần qua, đông đến cùng ta mang những lạnh giá vì một người ra đi vội vã để tôi đi tìm. Trong đêm tôi vẫn đi tìm, tìm hoài để thấy để thấy được tình yêu ấy mãi vẫn mãi luôn còn trong tim này. Những ký ức ấy vẫn trong Rồi anh tim hứa với này. lòng mình rằng sẽ phải quên. Dù lòng vẫn biết vẫn biết anh chẳng hề nhớ đến yêu Rồi thương anh bao bâng giờ. khuâng. Nhưng con tim ấy vẫn Rồi luôn anh mong hứa với chờ. lòng mình rằng sẽ phải quên.
chưa hết để chúng mình dựng xây chẳng còn gì đâu đời đó đổ nát má bởi bao năm yêu rất dễ trên sàn đã vứt bỏ ra đi tìm một nơi mơ màng em đã giữ điều gì trong những nghĩa suy một giây anh chìm vào cơn mơ những ngọt ngào ngủ ngơ ta đã từng và một giây anh chạy lòng bơ vơ với nụ cười bâng quơ anh sẽ dừng lại cho em đi tiếp mình chẳng còn bên nhau tha thiết đành mang giấc mơ bấy lâu nay bỏ lại đây vui chôn hết những phút đắm đuối. Anh em ơi, nay mở nhạc khét ông anh trai. Bữa nay biết mở nhạc rồi, biết là quay màn hình rồi, còn phải bấm thêm một cái gì nữa ấy nó mới lên được nhạc anh em ạ. Trời ơi mọi người ơi, đang gì rồi em nó đang ấy thì mod đi vệ sinh thì phải treo đi vệ sinh, nhưng không lẽ lại tắt chim đi à, đúng không anh em? Nhạc này nhạc không dính bản quyền bạn ơi, nhạc không dính bản quyền. Nhạc dính bản quyền ai dám mở, nhạc dính bản quyền thì chết đấy. Ôi cái bụng của em nó đau quá. Ai đây vậy? Thôi rồi nhá mọi người. Ui KD 7 chấm luôn à? Cũng là gì đấy. Bắn đơn nick này lên KD tầm 7-8 chấm anh em nhỉ. Đi solo được không mọi người? Lại nhá mọi người ơi. Ui lại thế. Nhà chung cư nha. Ôi trận vừa xong tiếc nhờ, toàn những pha tiếc thôi. Ở chung cư mọi người ạ. Nhảy đây có người này. Đấy, nhảy đây cũng có người này. Bọn nó đi lút dạo này. Nhiều khi nhảy đây đi lan lấy xe qua quân sự cũng có người anh em ạ. Nhiều ông nhảy ra qua quân sự cơ. Buông tay giờ Casey còn bắn kinh hơn anh. Giờ Kim Cương còn bắn kinh hơn ai. Nên anh buông tay nhá. Ui giời ơi, đầu mùa mà anh trai. Đầu mùa Kim Cương Bạch Kim nó bắn kinh lắm. Mấy ông kia còn solo lanh vàng kìa. Em còn đi solo lanh Bạch Kim, nhưng còn mấy ông kia solo lanh vàng. Ngày đầu ngày 2. Huy Quang he he anh. Thôi Huy Quang nhá.
Này em thấy một team mà ta. Cuối bên kia nhỉ. Bốn chú bảo sao lõ làng nó lút như thế mà. Mà không ấy. Lõ làng thấy một team nó bay cùng mà. Thầy đạn lầu thế. Nét luôn này nha mà. Bên kia có người đâu nhỉ? Không phải súng bắn xa nhỉ. Mình mua cái giáp đã. Vẫn còn kìa. Trường học mọi người ơi. Giáp một. Bằng là xịn nhiều phết này. Mua 2 giáp 2 thì ngon. Bên kia Trung Quốc anh em ạ, mấy thằng Trung Quốc. Giáp 2 này. Mũ 1 này. Nước nhiều thế. Máu kìa. Kiểu mình mũ 2 với bình máu. Hai thằng ở đâu nó chui ra. Hai thằng anh em. Mũ 1 nữa chứ. Có thằng bắn bê rôn bên kia nữa. Này nghe tiếng chân cứ bị lộn xộn là thế nào nhỉ? À, cầu thang là nó nghe hình như là đi ra hướng cầu thang là nó nghe khác ấy. Trên lầu 3 này. Thằng này một thằng đúng không mọi người nhỉ? Nào.
nhiên bỏ của chạy người rồi. Thì ta là đang bắn nhau bên kia anh em ạ. Không phải nó nằm đấy à? Đâu hết anh em nhỉ? Có xe nó đi qua đây. À đủ. Có thằng nó đẩy qua đây luôn rồi. Có cái mũ 2 thì ngon. Ôi nó đẩy qua rồi. Mẹ. Ơ. Ném lông ném lại nóc anh em ạ. Hay ném lông ném lại nóc cái thằng kia luôn. Còn mũ 1. Cậu út ném phứa đi thui cũng được kêu à hay nghe. Ném bừa đi cũng được kill thế mấy ảo ma Canada. Ma Canada, California xin được cái mũ 3.
dầu ngay. Ôi thiếu đạn xanh mọi người ạ. Không có xe nhỉ. Mày thấy cái xe 4 chỗ nó đi qua đây mà bây giờ sợ đang chạy ra đây bị ăn đón ý. Cậu út lại đủ đồ để chơi rồi anh. Mẹ bắn vậy mà nóc được một ạ. Hài vãi bìu. Chạy mất rồi. Huy Quang anh bắt quá hay. Quá hay, hay ông Huy. Tuyệt vời ông em. Ói ạ. Ngủ thế. À xe đấy kìa. Hết đạn rồi, mày tao mà còn đạn về đấy mà ngó mày chết với tao. Thổ dân Đức sao dạo này ít ai ra kèo hết vậy? Dạo này chả biết, dạo này mấy anh dai không hiểu sao chẳng có ai ra kể. Huy Quang em rất ủng hộ anh nhiều. Ok em ơi. Hết đạn rồi anh em ạ. Đã có cái xe đạp thì ngon nhỉ. Chạy qua nọc cứu này nha. Đúng 40 biên phải nóc được 2 thằng. Cậu út đạn 5 bên nhà kia vẫn còn anh ở trong xác. Hết rồi. Để cho bọn nó đi bo anh em ạ. Viên đạn. Sợ rồi anh em ạ. Hai thanh niên sợ chạy mất dép luôn. Đây này sao boss này đã. Bây giờ đây đồ.
đội này cũng không thấy có gì. Ôi giời ơi, ông nội này còn nghèo hơn. Tối qua vẫn có anh Giang Hưng, anh la kèo ấy chứ, kèo top 1 ấy chứ anh. Nhưng mà kiểu như mọi người xem nó không tiếp cận được nên là ít người, kiểu như là không có ai mà suốt ngày la kèo được mãi ấy. Ai cũng có tầm một thời gian là thôi à. Giờ phải tiếp cận được người xem mới nữa ấy. Thì ví dụ mà anh em nào phải bắn hay thì ra kèo thôi chứ còn. Ui, bo này. Mấy anh cu ít lắm. Thỉnh thoảng mấy anh ủng hộ thôi. Cậu Út lại đủ đạn để bắn rồi anh. Đầy đạn rồi em ơi, trăm xu cơ mà. Thằng kia nó ngã xe chết kìa. Nó bắn nhau hết bên cầu anh em ạ. Đang bắn nhau bên cầu 100% luôn. Có quân sự. Ui, xe cháy này. Dần ra đây đầy. Cậu Út em vừa lên xe lúc sáng mới tới đất Hà Tĩnh. Thôi anh. Ra Sài Gòn làm gì đấy cậu Út ơi. Đưa một nút đây anh em. Quên không mua cái giáp 3 nhỉ. Đi mua giáp 3 đã nhỉ. Cậu Út em vẫn chạy bàn như chạy bo thôi anh hi hi hi. Chạy bàn đi chạy bo. Tháng kiếm được mấy triệu cậu Út? Tháng người ta trả mấy triệu? Để đấy đổ xăng là nó tự đầy anh em ạ. Ôi xe này. Ôi sao nãy em không nhìn thấy cái xe này đâu. Mà bây giờ có xe này anh em. Xe cháy này. Hôm nãy mọi người có nhìn thấy xe cháy không? Em nghĩ bây giờ đầu cầu giờ chắc hết rồi đấy mọi người. Giờ nó đang cam cầu hết. Vừa lô ra thì. Mười thằng nữa. Bên này không biết còn không nhỉ? Thổ dân Đức cô biết ra kèo gì? Không biết ra kèo gì cũng ăn rồi, giờ không biết ra kèo gì. Vậy sáng nay mấy trận hơi tiếc nhỉ. Hai thằng đây còn mà đọc.
Sao này 2 thằng, 3 thằng à? Như kiểu một thằng nhảy xe chết hay sao anh em ạ? Thằng này nhảy xe chết hay sao ấy này? Đùa nhau à? Thế như một thằng nhảy xe chết đúng không? Cậu út tháng 5 triệu anh có tiền bo đầy đủ anh. Tháng 5 triệu có tiền bo đầy đủ. Vậy là ngon rồi. Ơ à, nó cam cầu vậy anh em. Có thằng cam cầu anh em ạ. Chết rồi, bo này nó cam cầu. Con này cam cầu thì Thật đen sao hôm nay anh Văn hay thế? bố trong mày. Không chửi không được anh em ạ. Bắt buộc phải chửi thôi. Cứ bảo không được chửi địch nhưng mà những cái pha như này là phải chửi. Địch mà chứ có phải bạn thân đâu mà, đúng không? Địch là được quyền chửi. Hai thằng cam cầu của chúng tôi à? Đừng có chửi đi. Chơi như thế thì chả phải chửi anh em nhỉ. Chửi bình thường, chửi nhẹ nhàng mà. Thật đen bao nhiêu top rồi anh? Chưa được top nào à. Cậu út mà anh ở Gia Lai còn về Nam Định nữa cô. Buông tay trận nào cũng có top. Không top cao thì top thấp nhỉ. Man nhãn chưa anh em? Còn một anh em ạ. Một hình như nó bơi ấy. Phôm tràn ai nhập e thế? Ui giời ơi, em thì nó phải gọi là lúc nào nó chả thế, chị cứ đùa. Lúc nào cũng gọi là lép luôn. Thật đen chuẩn bị top 1 thế anh ơi. Đầu mùa ai solo được danh bạch kim 2 top 1 20 kill anh em. Làm gì có ai đúng không cả nhà? Đầu mùa mấy ông solo toàn solo danh vàng. Toàn những pha cân 3 cân 4 luôn. Đây những lúc thế này thì mấy thằng bảo hack không vào bảo. Mấy thằng hack thì mấy thằng bảo hack không vào xem nhỉ. Buồn rồi. Mua máy tí. Nó đâu vậy mọi người? Anh em không nhìn thấy người đâu à? Đâu phải bò sau mới thấy mọi người ạ.
Nói đùa như vậy thì chứng tỏ đi solo đầu mùa cũng bình thường, cũng không có gì mấy anh em nhỉ. Danh cao với căng như đúng không? Danh bạch kim với kim cương thì nó đâu vậy mọi người? Thằng này khả năng là thằng team cuối của cái thằng mấy thằng này nó bắn ở bờ biển này anh em này. Này có thằng bắn ở bị bắn ở bờ biển đấy. Là bị chết hay nó trong nhà? Chắc chắn là trong nhà rồi mọi người, 100%. Ở nhà trước mặt đây rồi đây, à không phải, à trong nhà này ấy. Ui. Em nghĩ khéo trong nhà này này. Ok, nó mình cứ lượn một tí nữa anh em ạ. Tí nữa ở đâu là biết ngay. À đây trong nhà này. Top one. Ôi trời ơi mọi người ơi, top 1 rồi. 20 kill ạ. Đấy, chuẩn bị lên kim cương. Ui, cộng 52 điểm luôn à? Ôi trời ơi, KD 8 chấm mọi người ạ. KD 8 chấm cũng kinh phết đấy nhỉ. Đi solo tầm 100 trận thì KD không biết bao nhiêu. Nguyễn công tử cái này là cái thứ mấy rồi em? Hello anh Sơn nhá. Cái này cái thứ nhất anh Dài ạ. Vừa xong 17 kill rồi chứ hơi bị nhiều rồi chứ mà nó bắn MG3 hơi yếu. Sao bây giờ Nguyễn công tử mới theo dõi Hiếu? Nay có trận 17 kill cũng kinh phết đấy nhỉ anh em nhỉ. Mỗi cái là ấy thôi. Thôi nhảy đây à? Thôi nhảy đây mọi người ạ, nhảy đây có người hơn đấy. Em nghĩ là nhảy đây là sẽ có người hơn là nhảy cả. Cậu út em đang bạc kim 2 số trận không top 1. Không top 10 chấm, không cây đi 0.00. Vậy cũng khoe làm gì? Cậu út giờ hơi à? Ui lạnh thế. Ôi trận này toàn tay to ạ. Trận này khó nhai đây. Đấy mọi người thấy không? Ui đúng bọn cầy danh luôn này. Thôi quả này lại đi rồi. Quả này cụ đi rồi. Cậu út Tết anh còn về Nam Định nữa cô? Tết anh không biết, chắc có là riêng anh về. Là riêng anh về. Wow, vãi cả bì mọi người thấy cầy lanh không? Nguyễn công tử chơi đến lúc nghỉ chiều lại phá danh à? Không, em chơi nick này còn chán. Nên nick này phải bao giờ phải nên.
Cậu út anh vào hôm nay làm gì vậy? Mẹ ngu thế nhờ. Vừa lúc đóng cửa luôn kìa. Ôi trời ơi là rồi. Mấy thằng này trừ 50 chục điểm anh em ạ. Ai biểu. Ôi trời ơi. Trừ mất 32 điểm. Tiếc thế. Ôi giời ơi, không lên kin anh em ạ. Thề đùa. Thôi xong nó này tụt mất bao nhiêu KD rồi. Phá danh là trừ khi lúc nào em lên quán quân mới phá danh, hoặc là lên cao thủ. Ví dụ tầm nửa tháng hoặc 1 tháng đầu ấy thì lên cao thủ này em phá danh xuống kim cương. Đấy. Còn nếu mà từ gần tháng thứ 2 ấy, quả cái danh đấy thì em từ nên lúc nào lên quán quân này em mới phá danh. Còn bây giờ là vẫn bắn lên đến kim cương luôn, kim cương 1 luôn. Ui nó nhảy đồng thế, ngu thế, mình đi đứng cô mình gạt nó quá anh em. Đấy đừng gạt thì lại ngon. Nguyễn công tử Nam qua nó cầy lên bạch kim mấy rồi á? Bạch kim mấy luôn. Bạch kim bây giờ bạch kim dễ mà, núp Nam bắn nếu mà lên quán quân thì nó núp reset nó đã là bạch kim rồi. Quái em hôm qua reset nó đã là bạch kim, cái nick kia nó là bạch kim 2 rồi. Nam cày danh làm gì? Nên danh Nguyễn cao công làm tử gì? vàng 1. À vàng 1 à? Bắn bạch kim là được rồi. Đầu mùa bắn danh bạch kim là căng rồi anh trai ạ. Hello anh Tuấn nhá. Em mới được một cái top 1 anh ơi. Lê Đạt tôi chơi có hơn chục trận lên kim cương 4 rồi. Đúng rồi. Nếu mà anh em nào cày danh bắn một tí lên kim cương. Hello anh Hưng nhá. Em được một top 1 anh ơi. Mới được một top 20 kin anh dài ạ. Phạm Hưng Hy em mấy top rồi? Vừa được một cái top 1 xong rồi gãy luôn. Không, sáng giờ cũng không toang mấy. Có trận được 17 kin nhưng mà vẫn bị chết. Có trận được 10 kin cũng chết. Cũng không toang. Phạm Ngọc Tuấn Chu cho vậy là sáng giờ toang không hả? Không phải toang, cũng không toang mà. Ba thằng với nhau. Lê Đạt lúc di xét danh đã bạch kim 1 rồi. Đúng rồi, nó nên dễ. Chịu. Nguyễn công tử nó bảo cầy để tương ứng, để chơi cùng Hiếu là đờ si. Bạch kim là được rồi. Ba thằng. Đây. Lên mái một thằng. Hai thằng. Ui, 3 thằng luôn. Ui, 4 thằng luôn à.
chân này nhỉ. Tí chết rồi nhỉ. Hình như có thằng này xe chạy. Chờ mấy thằng kia đâu hết rồi. À, Khiêm trong khi này nãy vẫn thấy bắn và bây giờ vẫn bắn ạ, bắn Mosin 2 anh em ạ. Bắn giảm thanh. Nghe bắn giảm thanh không biết ở đâu luôn. Em nghĩ nếu mà giảm thanh thì trên chảo rồi. Xác kìa. Khả năng cao trên chảo mọi người. Chảo với kéo qua đổi qua đổi Sky anh em nhỉ. Đổi Sky nhau. Người tình ơi. Đi để em móc qua bên kia, lấy xe đạp móc qua nhau. Một bình máu. Em có xe đạp tiện phết. Thằng hình như nó nằm trên kia rồi nha. Tiện không anh em? Quá tiện luôn đấy chứ. Đấy, nó ở trên đồi một thằng mọi người ạ, mắt dãi thật.
người nhìn thấy nó nằm chưa? Thấy nó điếm không? Ra sườn đây đứng một thằng nữa rồi. Chạy à? Nó đứng. Nó bắn ở đâu đấy? Tí chết anh à, vai bìu thật. Phạm Ngọc Tuấn chạm ở sau em. Đây lút hết rồi. Chả sao em đứng đấy mà sao nó lại ấy được nhỉ, bắn được nhỉ. Sao nãy em đứng mà nó không thấy đâu mà bây giờ nó lại bắn được kìa. Mẹ cày thế nhở. Mẹ, con lợn này điếm thật đấy. Ai biểu. Ôi giời ơi là giời. Nó đuổi nó hẳn tới đây luôn rồi. Nó bắn chớp màu luôn. Hey. Bà đấy chạy nuôi về đằng sau hưu máu thì cái này ngon hơn. Ngủ thế đi đường đấy. Bây giờ ba mình tưởng nó chạy ở bên trong, nó không chạy ở bên trong, nó ke luôn chứ. Phạm Ngọc Tuấn bơm máu được là ăn nó rồi. Bơm máu thì nó chết chắc rồi, 100% luôn. Nuôi về đằng sau cũng không nuôi được mọi người. Nuôi nó bắn qua cái cửa. Còn đấy em spam em tưởng nó chạy vào trong kho. Thế nó không chạy vào trong kho, nó đứng im luôn. Lạnh. Hai thì 3 team, 4 team luôn anh em ạ.
Cày danh với chúng tôi à? Được. Nguyễn Đạt top 1 top 1. Không thằng nào nó vào nhà C. Ê, phái biểu anh em. Ngu, vào nhà C không vào. Nguyễn Ngọc Tân nó né một nhịp, rồi thì có chạy cũng chết. Quả đấy lỗi thật đấy. Chạy đi, chạy nuôi về sau đi heal thì ngon. Nó đuổi luôn mà, mình cứ tưởng là nó ke ở đây, nó đuổi đi bộ, nó đuổi luôn mà. Nguyễn Ngọc Tân quả đấy chỉ có chạy thẳng. Chuẩn bị nó đẩy qua đây này anh em. Nhà Ly chuẩn bị đẩy qua đây này. Nhanh nhanh đẩy qua đi, tao còn đi vào xe giữa tao lút đồ. Không đẩy. Bốn team nhưng mà không có một thằng nào nó vào nhà C. Bắn nhau đầy. Bắn trên tần giáo anh em ạ. Sau cái cửa nữa. Nên thần giáo ghét thật. Không có cái cốp nào nhờ. Nó cứ táp M76 ở đâu vậy? Táp thằng Indo chết rồi. Kiểu gì tí nữa có thằng chạy vào đây. Rồi chúng mày cũng phải chết thôi. Ui, bo quân sự luôn này. Cốp thì ngon anh em này. Chưa nhìn thấy thằng nào luôn đấy. Biết thằng đấy, thằng kia nó nhìn thấy mình chưa? Bốn team luôn cơ mà mọi người. Mà không có thằng nào nhảy nhà C.
Nó đang nằm kỹ trên đấy rồi. Không đi lút luôn, nằm ken bọn nó luôn. Còn bọn nhà Ca nữa, nhà Ly nữa cơ. À, nó bên đầu bên kia kìa anh em kìa, nhìn thấy một tí kìa. Nó nằm bên đầu bên kia anh em ạ. Ôi nó bắn chắc nhờ. Đấy. Nhà máy có người. Chắc một team nhà máy nữa. Vẫn còn ngồi trên đấy bắn ạ. À, hai team vẫn bắn nhau nhỉ. Mệt thật sự. Đi lút đi đầu. Hơi nghèo. À, đây có con buggy rồi. Con cốp thì ngon. Đây rồi, mày chết. Cái thằng giận liêng, cái thằng dần giáo nhá mọi người nhá. Thằng nào bắn thính à? Có xe, có cốp luôn anh em ạ. Có bao lô ba luôn. Ok luôn. Lần giáo này nó sẽ phải chết thôi. Hình như nó xuống dưới rồi hay sao ấy, vừa thấy tiếng bắn nhau rồi. Đấy, một thằng. Mày cái nằm trên đấy à? Một thằng nào. Chết rồi anh em ạ. Nằm im trên đấy, mình mà không có xe mà không đi lút đồ thì chắc nó nằm đến sáng mai luôn. Cứ bắn M16 trên đấy thôi. Nó bắt đầu móc bên này tiếp. Móc mấy thằng trên trảng họ. Mấy thằng trảng đâu rồi? Nhặt hết đồ luôn. Hay nó đẩy vào nhà C rồi. Khả năng cao đẩy vào nhà C rồi mọi người ạ. Còn khó chịu anh em nhờ. Trên này mà không may bị bắn chết thì khó chịu nữa.
Đâu anh em nhờ? Đùa nhau à? Không thấy bóng dáng thằng nào nữa luôn ạ. À đủ. Ui, đằng sau. Ui, đằng sau anh em. À đủ, trong nhà C nữa kìa. À, một team đi xe 4 này. Thằng nào nó đi máy bay ấy. Kia là cứu được. Ôi giời ơi, 2 team mà chịu. Nào đi máy bay bên này này. Bắn không trúng viên nào. Chơi nó luôn này nha. UMP hơi khỏe. Thank you Vinamilk. KS đất của mình một thằng vậy đấy. Nghịch. Táp ai anh em ạ? Bọn này cứ ở đâu nó chui ra thôi. Bò đi đâu? Thôi đi anh em ạ. Còn một team mấy thằng Indo nữa cơ. Rồi đi la cầu, cam cầu. Không cần mua giáp luôn. Giáp 2 được rồi. Này mấy thằng Indo nó đẩy vào trong nhà C này. Khả năng khéo nó la cam cầu đấy anh em ạ. Em nghĩ là mấy ông đấy là cam cầu. Đồng chí này. Đấy, ui, 2 thằng kìa.
lóc kìa. Mấy thằng đứng trên đồi này bị kẹp hết rồi. Ôi giời ơi, nó còn bị KS mất nữa thì chịu rồi. Mẹ đông, tập trung bắn không thể nào mà nói được luôn. Ui đủ, sao ở đây có cái xe? Khói kia anh em ơi. Đấy. Đông anh em nhỉ. Không M24 bên kia này nó bắn đâu vậy? Khói à? Lê Văn Đồ. Hello anh Đồ nhé. Cái góc nhìn của điện thoại nó nhỏ xíu, không nhìn thấy gì. Lê Văn Đồ đủ 100 like chưa em? Chưa anh ơi. Này ít người xem lắm. Nó chỉ đề xuất được một tí, nó cứ tí cái nó bo từng ta, tí cái nó bo từng ta. Nhóm khói mà không thấy người đâu. Cam chết thằng này nha bạn, để bo vào rồi đi. Không thấy đâu nhờ. Lê Văn Đồ trận này top 3.
Ai, ui 3Z kìa. Chưa gì đang báo cho này top 3 là chết giờ rồi, hỏng rồi. Top 1 không thích nên thích top 3. Ở đây có người loot hết rồi này anh em. Ui bo kìa. Đã đủ xe này. Ôi bọn nó bắn nhau ở đâu ấy anh em ạ. Nào cố gắng top 1 thứ 2 nào. Lại la. Địch có 3Z mọi người ạ. 3Z sợ phết đấy. Nhà này xấu này, khu nhà này hơi xấu này. À, thính này. À, bữa nay nó có thêm cái kho ở đây này anh em. Ui, 3 thằng nó nằm trên giàn giáo luôn. Mẹ bị. Hai nút xe nhau. Ui, 3-4 thằng nó nằm trên cái giàn giáo ấy mọi người thấy không? Hy vọng bo nó giật về bên em thì ngon. Điếm thật sự luôn. Ui vai biểu 3 là còn bên kho nữa chứ. Bơi nhỉ. Đây này, nó nằm trên giàn giáo này này. Quá điểm so với quy định. Bắn MK mà. À, trong này trong bo đẹp thế. Marked a location. Hõm này đẹp này anh em. Ui chết bạn lại có thằng ở đây. Chết. Có thằng ở gần đây anh em ạ. Ý, thằng ở dưới chân mình ấy. Dưới chân hay bên trên vậy? Chết rồi em không biết dưới chân hay bên trên.
Mẹ bị két này nhau. Thằng này nó ở dưới chân hay trên mái vậy? Chắc dưới chân, ở dưới chân rồi. Từ đó để ở đây nào. Kia chết bò. Ai biểu bò bọn nó anh em. Bò dưới biển đấy chứ. Bốn thằng nữa. Này bà Z đây à ơi. Trời ơi là trời. Ba thằng này top 1 mọi người. Còn một thằng dưới chân em nữa. Mẹ cho viên 3Z cái thằng con lợn này. Cày thế, đằng kia là đừng thoáng vậy bắn này. Ai mấy thằng Indo. Ai da. Bọn này ba thằng này top 1 rồi. Một thằng ở dưới chân em nữa, dưới chân xác em nữa. Cái thằng này bắn 12 mạng à. Đây. Ui chỗ nó đẹp vậy bà sao ạ. Trong bò luôn đấy nhá. Quả đấy nhảy xuống thì kiểu gì cũng chết anh em nhỉ. Minh Thao Nguyên ông nào nói linh thế? Không nào nói linh. Anh Đồ. Anh Đồ nói linh thật. Thằng kia ở đâu vậy? Bo kiểu gì cũng chết à. Bo nó đẹp quá anh em. À ông nội này. Lê Văn Đồ nói đùa top 3 mà thành sự thật. Bắn ninh tinh. Kia nó ở dưới mà. Ngu thế. Dưới cục đá mà. Kia chết bò. Ui bo này còn giật về nó nữa này anh em này. Giật về ba thằng này luôn này. Đủ chán thật đấy. Anh em là ra bỏ top 3 này lại ngon. Khó quá mọi người ạ. Bo về bên nó. Ra bo về bên em thì 1 cân 3 cân 4 được. Bo về bên nó này. Đang ngò bắn thằng kia. Thằng 3Z đã bắn nó như con. Ê. Quân sự mọi người. Quân sự thôi. Nay anh Đồ mà đoán trúng số thì đúng là y bài anh em nhỉ.
đâu cháy vậy? Lại cháy anh em ạ. Ô, không ông nào nhảy đây à? Cuối đường bay mà không thằng nào đi rút dạ. Nhảy hết cả. Nhảy hết khu nhà ấy chứ. Linh SH. Tên chất phết nhỉ. Làn khói trắng hello em trai. Hello anh làn khói trắng nha. Bây giờ mọi người muốn có người không? Tí nữa ấy, đi ấy ra nhà Doraemon này, có người 100% anh em. Khiếp cái hòm này mở xù quá trời xù. Giá mà ở ngoài đường như thế anh em nhỉ. Mà thấy xù tiền quá trời tiền. Nghèo nha. Băng đạn cũng nghèo so với quy định. Không ai đi lút đồ đúng mệt luôn. Mua cái súng thính nào vậy? Chưa đọc xe không có thôi. Nãy không biết ở ngoài nhà có xe không anh em nhỉ? Không có xe. Có xe đạp cũng được rồi.
Kiếm con buggy anh em. Ôi Sơn kìa bắn người kinh thế. Bot cũng không có mà ăn. Ra đây xem có cái xe nào. Chết cái đã. Ai mong không biết. Hay xe. Qua Pojiki anh em nhỉ. Bắn hết nửa map rồi. Hơi đâm nhẹ cái mất máu, hơi đâm nhẹ cái mất máu. Qua Pojiki rồi lên zone này. Pojiki không có để tí nữa qua nhà Doraemon chống cản mọi người. Được một chú. Ui rồi hết người luôn, bắn như kiểu đâu cuối mùa về mọi người, hết người luôn này. Đùa nhau à? Mọi người thấy không? Hết mùa luôn anh em ạ. Hết người luôn. Cất xe vào đây. Thì em nghĩ là cảng nó vẫn còn. Xe nó còn chưa đi mà. Xe nhiều thế. 100% là cảng với khu nhà Trung Quốc là vẫn còn. Em cứ ngồi đây mọi người ạ. Ngồi đến sáng luôn. Ui boss kìa. Thấy chưa? Boss nó chạy lại là chắc chắn là còn người. Xe đấy, buggy này kìa. Này, ăn con boss ý, hai thằng.
Wow, dê. Bị mấy hai thằng nước ngoài bắn chết rồi. Ôi giời ơi là giời. Đang lút đồ. Dê, hai ông nội kia bị hai thằng nước ngoài bắn chết rồi. Mẹ nó khôn chưa anh em? Ôi, nó đi đâu về? Có bị lag xe không mà nó nhìn thấy vậy? Ơ mà nó đi đường khác vậy. Hay nó đi mua đồ? À đây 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 đây. Đặng Duy Hiền mấy tốt rồi em trai. Thế. Thề ngu thật đấy. Ôi sao bắn vậy chết kìa. Đùa làm sao ấy nhờ. Hello anh Hiển nhá. Em mới được một top anh ơi. Ôi sao này bắn vậy chết kìa anh em. Thề đùa này. Ơ. Đùa chán không muốn nói luôn này. Ở đây bắn tim. Chán xô nổ. Bắn vậy chết ạ. Vì bắn tim rồi ạ. Bắn cho KD lên hơn 500 tí. KD tụt quá mà. Là mấy trận đi Vic. Ơ sao còn thấy chết. Mình bắn cũng dính đét chứ đâu phải là không đâu. Mọi người nhé. Bắn dính như keo 502 mà này. Quá buồn này nhỉ.
Mẹ không có khẩu súng nào. May là không có người. Ơ, đùa nhau à? Vãi cả đái đi hết một khu không có súng luôn ạ. Thề. May là không có người. Watch out! Watch out! Đâu ấy? Watch out! Ok ok, chơi luôn. Mấy thằng đấy? Tiếng chân kìa. Ôi giời ơi, nóc một. Còn một đẩy luôn. Đẩy luôn số 4 đẩy luôn. Ok, đẩy luôn. Rồi, qua tôi cứu tôi phát. Watch out! Có máu không bạn? Đây, còn có máu. Đâu rồi, còn mấy thằng? Không một thôi, một chỉ có đây sao? Tôi hết máu rồi, tôi cuốn băng đi. Nghèo lớt mùng tơ. Chỗ khô chân rồi. Watch out! Đi hồi sinh đấy mà. Chỗ đây hồi sinh. Hình như nó vừa bay xuống hay sao ấy. Không xuống nó cũng xuống, nó mới bay xuống. Cẩn thận nó bay xuống mình đấy. Ai ném bom số 4 này? Ai ném bom đấy? Ui, số 4 lag kìa. Watch out! Ui, ông này ông bị lag. Muốn xây kinh thế. Bị lag. Đi giật đúng đi ông cứ đi tôi cover cho số 4 cứ đi. Nó đâu? Có thấy đâu? Help! Thấy đâu? Ok. Ơ, thề đùa ông này lag vậy chơi game làm gì? Watch out! I'm knocked down! Ui giờ số 2 chết luôn. Ui giời ơi, ông nội này lag giật tung đít lên bò là còn như kiểu Please recall me! bị ấy đi. Đâu ông nào có người đấy? Số 3 á? Có nhà cho tôi này. Watch out! À, khả năng nó bay xuống đến đấy đấy. Tôi chưa thấy. À, thấy đâu. I'm knocked down! Ui, con vào đầu kìa. Watch out! Nhà nhưng mà phải xa. Chạy đi bố, qua đây. Knocked down! Ai để kia nó cover cay thế nhở. Hey. Please recall me! Your teammates can still... Chết luôn. Ê, quả bom này.
Cái thế nhở. Bắn con vào đầu mà không chết thằng nào. Ba trăm một C bộ này lại đủ hết cả. Này thì tài khoản bị khóa, này thì tài khoản này thì tài khoản bị khóa này. Khóa này, ban luôn anh em ạ, khỏi cho comment. Khóa với chúng tôi à. Bắn con 2 viên 3 4 viên vào đầu mà không knock được thằng nào, thế mới tài. Không. Quên nhảy thôi. Sao lại quên nhảy vậy anh em? Một toàn rồi. Ôi mỗi người nhảy một nơi à. Nhưng không có người. Ui nhà chỗ này đẹp vậy, không có người. I got supplies. I got supplies. Ủa mũ bà đây. Nhảy đẹp này mà không có người luôn. Lộc lá thế nhờ. Qua Mitten. Chú đến đấy làm gì? Không đi à? Không đi thì thôi. Tay to đến nơi.
Cứu nó đi. Watch out. Máy bay ơi, loạn hết tiếng chân rồi. Cứu anh em ơi. Chỗ số 4 ấy. Trên nhà hay ở đâu ấy? Ở ngoài một thằng. Trên mái một thằng. Knock down. Knock down. Ê, sao lại đi được đường làm sao? Trời ơi là trời. Your teammates can still recall you. Số 3 đi hồi sinh phát số 3. I'm Wow. recalling a Nice. teammate. Ui ông này 5 chấm mà không làm gì được à? Thanks. Đèn thế. Bay này đấy chơi nó luôn anh em ơi. Đùa đang ke cầu thang ngon à. Ui giời ơi, không còn cái gì Đặng luôn. Tùng Lâm nhiều lúc nghe tiếng chân kê trước ai ngờ ở sau. I got Nó bị supplies. lôi tiếng chân này. Rõ ràng mình kêu ở bên trong mà. Nghèo quá, bây giờ không dám đải ở bên trong. À chơi nó luôn mấy ông ơi. Ui không có ai vào với tôi à? Cứu anh em ơi. I'm recalling a teammate. Thanks. Hộ giá. Bay vào đây anh em ơi. Em này ở đây. Tự nhiên mới được ngon đơ anh em ạ. Đâu bây giờ như nào? Bây giờ như nào? Thằng nào vừa bắn tao? Cho xin cái tên. Mấy ông số 4 cam ở đấy bọn nó đang vào bo ở sau cái nhà xanh ấy, bọn nó vào bo đấy. Nhà này hai Watch thằng. out.
này, con bờ tường ấy. Mẹ nó đẩy mình như con luôn ạ. Bờ tường này luôn, nó đang Watch cứu out. kìa. Đây một thằng này. Watch out! Hay thế, 4 thằng nó đẩy luôn ạ. Thế đồng đội chạy ra một tí nữa thì đồng đội cover được. Đúng một tí nữa luôn ạ. Sợ thật. Ở đấy mà ke 3 thằng luôn đấy, 3 thằng luôn đấy. Kìa nó chạy kìa. À sau bờ tường một thằng. Hay thế. Ui ông này 8 chấm cơ á. Ui. Ui 5 trận 8 chấm ạ. Thế mà cứ đi một nơi. Còn 2 thằng nữa. Cam chết bọn đấy thôi ạ. Một thằng. Ơ sao lại còn 4 thằng nhỉ? Em ăn một thằng rồi mà sao vẫn còn 4 thằng mới tài chứ, 3 thằng chứ. Đúng rồi, 3 thằng, 4 thằng. Rồi đi ra nhỉ. 8 chấm mà bắn nhìn tù vãi đái ra luôn. Bắn gì bắn 8 chấm, 5 trận 8 chấm mùa này là cũng kinh đấy anh ạ. Làm đôi trận nữa nghỉ. Làm công thì luôn, làm đều thả ra đều được. Ba mét 8 cái M4 bằng Never 6 anh em. Năm mét 5 siêu xe 6m8. Đồng đội nhặt đầu nữa. Hai người cái lỗ hút. Watch out! Không có người. Đầy đồ. Mũ 1 giáp 1. Quệt mù thế không mùi mùa Nhiều chú nữa. Chuyện chú. đi trôi đi trôi anh em ơi. Lại la. Nhưng mà một tí nữa. Đâu ấy, ở đâu ấy? Marked a location. À bên dưới đấy á. Ôi tôi lại đi qua.
Watch out! Ôi bot nó cua à? Bot nó cua tôi anh em ạ. Lộc lá. À đồ bên trái có người kìa. Một người chị ơi. Đây chị làm Anh con. gặp bên chỗ ấy, em định bắn tăng nữa. Em định bắn tăng nữa đó. Bên trái bắn. Watch out! Này. Nó quen đấy. Có như Em. Ui lia rồi á. Bắn kinh thế, ở bên chỗ xưởng gỗ có người này cả nhà. em bắn hơn bắn em gần chết luôn. Máy hiểu đấy. Em vẫn nghe tiếng chân nó từng đốt. Tốt mấy. Tốt. Watch out! Đi sang hướng Hồi gì Một làm hết. Nếu ô tô đi nhanh này. Đi chạy bộ mãi đến. lên má. Cái con miệng nhát đấy. Mình phải có mặt đây thôi, đâu mà đi xem. Nghe chị. Cái này ở đâu nó chui la ấy. Còn nhá. Ủa bắn kích quá à. Còn 4 con bot. Đã được thằng người nào đâu. Một cốp rồi. Cẩn thận chỗ hồi sinh ấy. Đấy thằng này ở đâu nó bay vào ấy. Băng đạn xịn này. Watch out! Em nóng tới. Máy ở chỗ gỗ có người đây anh em ạ. Khả năng ở dưới bên rồi. bên dưới đây có. anh ngồi nghe chứ. I'm knocked down! Mẹ. Ngươi thì chắc đừng làm I'm đấy knocked thôi. down! Yếu rồi. Em lại nỏ ngửa mặt lên. Nhìn chứ. Hồi sinh hay qua ấy. À, Em còn này không ngửa mặt vì bạn. Làm sao ấy. Cứu được số đấy. Đã còn vuốt màn hình. Ném khói đấy. tôi ném. Coi trên con ngươi á. Giờ hình Anh là hiểu vừa nó bắt chân cả mình. I'm knocked down! Nhìn mày đâu thấy đâu. Thật. Knocked down! Ôi. Knocked down! Vai bị. Cứu đi cứu. Help! Thôi sao còn một. Cứ đôi nhiều ơi. Chạy đi hồi sinh. Người ta phải nhiều đó. Hay nó bắn mình chớp máu luôn, giật mình luôn mà. Chạy đi nhiều ơi. Đến nơi này. Chưa kệ cứ cứu được đi, cứu được, có một thằng trên đầu thôi. Cơn độc mạo đi chứ. Một thằng thôi với một thằng đồ ngủ ở dưới nữa là 2 thằng. Ôi. Hai thằng. I'm knocked down! Trời ơi. Bom. Mẹ.
Nè mình bị bắn nó chấm máu nhé. Mình hay quá. Ôi nhà bom ở đấy không lóc, cái thằng kia lóc, thằng kia là ngon rồi. Ra ngoài chơi đi, năn nỉ á, ra ngoài chơi đi. Người nhạc hẳn vào xong mặt mới bắn lại chứ. Đừng nghĩa Hiếu ơi là Hiếu. Hai chị em ra ngoài chơi đi. Gì đây? À đồng mày phải biểu ạ. Cho bác nghỉ ngơi. À thằng kia vừa giết team mình đấy à? Đùa bạn chán bạn. Thắng Commando lên Chí Tôn chưa em? Bao em không có cày Chí Tôn anh Thắng ơi. Gặp cái để team bạn bắn đằng sau mình chấm máu ấy nhá. Thằng số 2 nó bắn 1 chấm máu luôn đấy. Giật cả mình luôn, tí nữa thì lọc. Vừa hưu gái thì bạn đến. Doan Thư Sần cô bắn tem nữa hả em? Em đang bắn team này mà đang đi auto anh ạ. Mình vẫn lóc cái này đồng đội chết hết luôn. Lóc mới biết á, có thật không đây, có thật lóc mới biết không đây. Mình nghĩa nóc mới biết. Có thật lóc mới biết không đây. Trời ơi, cái thằng số 2 nó bắn còn có 1 chấm máu ấy. Commando lập phòng bắn, không biết ai phản xạ nhanh hơn ai em nhỉ? A còng. Hello. Ai hello đấy. Lập phòng gì? Lập phòng bắn kho mới biết ai phản xạ. Đâu, kho là không ấy được anh ạ. Nếu mà muốn bắn lên là chỉ có nhảy vào bot cam mà solo thôi. Còn mà bạn bắn kho thì nhiều ông ảo Cậu kho em chơi một trận top 1 diệt 14 kill. nhưng mà bắn lanh PD 14 luôn anh. bắn lanh không ấy được anh. Nhiều người bắn kho kinh nhưng mà vào mà bắn lanh không bắn được đâu. Múa chết, nhiều thằng nó bắn kho kinh khủng khiếp luôn. Hello. Ai hello gì về? Thắng Commando ý là lập phòng solo 1 vs 1 ở kho mà A còng thăng. À nhưng mà nhiều thằng bắn kho kinh lắm. Còn người không? Còn mà, thấy chị đông mà. Ờ. Số 4 thấy chị đông quyết đấy. Này tiếng chân này. Cậu út Đây này, nó ngoài này, bờ tường này. Ok. Tôi nghe tiếng chân này. Mãi bên này. Đúng. 1 chấm. Giàu ngay. Không, nếu mà solo ấy mà nhiều không phải đâu anh ạ. Bắn kho ấy. Bắn kho nó không liên quan gì đến bắn lanh. Ông nào mà bắn kho nhiều ông bắn kho hay nhưng mà vào lanh không bắn được đâu. 3-4 thằng nó dí thì chết, 1-1 thì lại hay. Cậu út 14 đây. Đúng không mấy ông? Mấy ông gần số 2 nhá, tôi nha. Cái gì đấy? Gần số 2. Số 2 làm sao? Số 2 con gái à? Ừ. Elizabeth đấy à? tên nước ngoài mà. Số 2 người Việt. Doan Thư Sần tôi nó đang cay danh quá trời. Đúng rồi bọn nó cày danh quá trời. Đi anh em ơi. Lại la.
1-1 ở lanh nó cũng mạnh, còn 4 thằng là gì thì Marked a khó. location. Đúng rồi. Thắng Commando thì 1 vs 1 ở rank nó cũng mạnh, còn 4 Taka Bangladesh nó dí thì KSOAIA còng. Đúng rồi. Nhưng mà nhiều thằng nó bắn kho kinh lắm anh ạ. Mà nó bắn lanh nó không bắn được đâu. Vào bắn lanh kể cả 1-1. Doan Thư Sần đâu mùa solo sớm vậy em. Có người này. Em ơi. Tôi vừa nghe được tiếng súng. Doan Thư Sần bắn tên cho nó. Mày. Ui. Mẹ nó sóc lọ kìa. Ui, bắn như thế. Sóc lọ nó sóc chết Your ạ. teammates can Thằng still này recall châm you. máu ấy, thằng đấy 100 máu đấy. Ok rồi. Hồi sinh tôi bay về này luôn. Ôi, sóc nọ nó tự tin nó bắn nhỉ. Tay to. Đúng rồi. Có mà anh ra ấy, nhiều thằng nó bắn kho nhưng mà vào bắn lay 2 thằng nó dí là bị lun. I'm recalling a Nó teammate. không nghe được tiếng chân đâu. Thanks. Em quen một thằng 2K7 nha, nó bắn kho, bắn vai cả đài bắn luôn đấy, mà nó bắn lanh thì KD cũng có. Ninh Nghĩa đầu mua căng lắm. Có một chấm mà. 2 chấm. Ba thằng nó ke một chỗ luôn kìa. Ninh Nghĩa hack cũng nhiều cây cây. Nó bèo rồi. Thằng đấy bị đơ rồi. Còn 2 thằng ở đấy luôn, mấy ông đẩy đi. 2 thằng ở dưới nhà đấy luôn. Tôi không có súng. Từ từ. Từ nhá để tôi lấy đồ mày ấy nhá. Mình Nghĩa nãy vừa nguyên một team Nghĩa giết nguyên một team mình với vãi bìu chứ. 2 ông. 3 người kia biết bắn nữa mà. I got supplies. Từ tôi đẩy ra. I'm knocked down. Watch out. Watch out. Ở ngoài một thằng. Tôi nghe tiếng chất ở ngoài. Bom nhỉ. Mũ một. Lên nóc. Cứu. Đi đều cứu đi. Cứu ý chân cứu. Giật cờ mình. Cái gì đấy? Mất hết đồ. Nó đi đâu? Ninh Nghĩa Đây, mình tôi tới biết. sau cứ đẩy vừa thôi cây cây. Ba ông kia có bắn được đâu mà, ba ông kia bắn kiểu gì? Mình nóc cái này chết ngay. Tại đang để ý bọn ở dưới nhà. Xong rồi cái thằng team của ông bắn một cái là bắn mình còn châm máu luôn. Đi hồi sinh bạn Khôi đẹp trai. Bò thu đó về đây hồi sinh cái này hơn.
Ba về đấy à? Hay về đây? Qua có người nhé. Sợ có người. Ôi còn có mấy thằng nữa à? Bỏ trong cái học đấy, bỏ trong cái học chung cái. Nói kìa. Tinh chân. Bót hay người. Ui người. Bò mấy cái map này. Bò ló đau luôn. Không có người đâu, nó đang bắn nhau ở đâu vậy? Còn 6 thằng. Awesome. Hai cả bìu à? Hai bìu này là ôm trụ đấy. I'm recalling a teammate. Tí nữa thì chết. Thanks. Đây với ông ơi. Lút đồ nói như đồ cái này. Có anh ơi, có anh ạ. Để em chuyên gia em bắn vậy mà. Skin này hay phết đấy. Chết người nha anh chàng. Kịch chân. Mấy thằng vậy? Liền. Này bị lỗi vậy xí. Còn 3 thằng. Ngồi nào. Bắn tầm trung ấy, đang bắn tầm trung mà nhấp nhả, đang bắn mở cốp lên mà ngồi xuống. Ô. Hai thằng. Hai thằng anh ạ. Còn thằng nữa. I'm knocked down. Không nóc à? Ôi mẹ với ta hai. Thắng Commando tầm 50 mét đổ về thôi. Đi lên chơi với Bắc Thủ đi, trời ơi nó thôn môi kìa. Đâu vậy? Nó thôn môi kìa. Hết rồi. Còn người. Thắng Commando chỉ tính hôn. Đúng rồi. Đây chỉ tính hôn đâu, tính cái gì cũng được. Cái gì cũng được mà. Đâu ấy, mày ông cứ bắn. Thằng đấy lóc à hay chết luôn về, nay ai bắn thằng kia về hay là mình sẽ Thắng Commando Costa Awesome. bắn xa mà nhấp nhổm thì nó hơi lệch A còng. Chết bò. Mình cũng toàn auto nhiều, ngày hôm qua gặp địch toàn 6-7 chấm mình chưa đây. Nhanh leader. Nãy có một thằng 8 chấm mà nhìn nó tô vừa đi auto với một thằng đây. 8 chấm luôn nhá, mà nhìn nó bắn nó bị tù luôn đấy.
Không, anh đừng nhấp nhổ, mà anh nhấp gọi là 1 hoặc là 2 giây thôi, ngồi một lúc rồi bắt đầu anh lại đứng dậy. Nhấp nhanh là bị ấy. Bắn cho KD nó lên 5 chấm mà 4.92. Làm trận nữa nghỉ anh em ạ. Làm trận nữa nghỉ thôi. Tối lên solo. Sáng nay solo được một cái top 1 với mấy cái một cái top 2 à? Một cái top 3. Thôi ai thoát rồi. Còn mỗi số 1, số 2, số 4 à. Thế cũng được anh em ạ. Solo. Thắng Commando lên quán quân đổ lên núi vợ cây dia còng. Chịu Google tự nhiên đọc kiểu gì vậy? Nên quán quân đổ lên 10 tính KD. Là sao? À, tầm ấy thì hơn 100 trận gì. Chịu khó làm đi lấy tiền cưới vợ. Ơi, làm lương Facebook nó có trả đâu. Không có lương dài. Cố gắng lên được tầm 10.000 lượt theo dõi là bắt đầu có lương. Chết kìa. Ôi giời ơi. Sao lại có một mình nhảy đây vậy? I got supplies. Don't give up. Ôi kìa. Your teammates can still recall you. Thề đùa. I'm recalling a teammate. Ui giời, ông này 4 chấm rồi. Bay về Thanks. đấy thì ngon nhỉ. Bay về đấy không bay được. Bay về đấy giờ đồ đạc không có. Mặc kệ đời em không làm bên Facebook à. Marked a location. Láo đi hồi sinh à? Bắn tao xong rồi đi hồi sinh. Hoàng Long nhận ớt nào lên chí Watch tên out. chua BN. Chưa non. Marked a location. Help! Đang cái lượt què ở đó vậy. Nóc 1 rồi. Đau, nóc ở đâu? Có thấy đâu? Đang lút đồ. Phải gạt cho ông đấy nha, sướng thế còn gì nữa. Đang tập trung. Trời ơi, trời chấm hỏi. Đang bắn nhau đi lút đồ là sao? Tôi không có đồ. Đi rồi lút. Vừa hồi sinh xong. Ông này hừ thế nhở. Tôi vừa hồi sinh xong. Quên. Đúng rồi bạn. Đúng rồi. Bạn cứ đùa. Còn một.
Còn một thôi, bạn ăn được 1 kg là ngon rồi, thôi để cứ từ từ. Số 3 đi hồi sinh á. Ôi số 3 gần đây luôn à. Vậy tôi ông đẩy nó này. Sau đây này. Watch out! Cầm thật gần nhá. Chạy đâu rồi? Giờ vào xong cái đi hồi sinh. Cái nữa cũng đi hồi sinh rồi. Đi hồi sinh rồi. Chạy rồi. Thôi bỏ đi lấy xe, ông lấy ô tô đi hồi sinh đồng đội là ngon đấy. Đằng sau. Nhảm thế. Chạy nhanh thật đấy. Một cái. Ôi sao đi rồi. I'm recalling a teammate. Hai. Thanks. Nghe nó đấm nhảy ra hẳn đằng sau luôn ạ. Chắc nhảy giờ thiết rồi mà không? Ừ. Còn nghe tiếng chân mà. Hết rồi, không thấy người nữa. Có fit rồi. À. Nghe nhỏ hơn chút trước. À, fix rồi à? Không, nhưng mà nó đấm xa mà. Ừ. Đấm xa không nghe thấy. Nhỏ hơn cách di chuyển bình thường. Kinh, nó đấm là hẳn đằng sau đây, mai nó bắn chấm máu luôn. Điểm thật. Giờ mà cày chí tôn thì phải 3 ngày thông nha. 3 ngày thông. Hai rảnh. Thì game vui vẻ không cài. Cốp 3 này, ông con này cốp à? Vậy, tôi có rồi. Form up on me. Bay. Sao? Lét luôn. Đi không bạn, đi không bạn? Không bạn. Má này tôi không đi xe. Sợ gì? Số 3 sao lại đứng ke đấy, còn người không? Sợ không thích thôi. Ui. Xem đường bay này. Là cái chỗ hồi sinh này kiểu gì có ngựa. Biết ngay mà nó đang bắn nhau. Ui. Lộc một. Bom cứu làm sao được. Trên đồi này này. Watch out! Bạn đi lần đấy là móc được đó. À, đây này, sau cái Watch out! đi thế nào? Tôi thấy tôi rồi.
khói kìa. Lên chơi nó. 2 Honda, thằng này nãy giết mình này. I'm not Ôi, down. này thế nhỉ. Cứu được sớm rồi. Rồi. Nó ở nhà Mark the cái nhà location. 2 lầu bên kia đường ấy. Số 3 đẩy đi, số 3 đẩy lên đồi Watch này out, này, watch số 3 đẩy lên đồi đấy là bắn được đấy. Cứ đẩy thoải mái đi số 3 cây đấy làm gì? Nó ở dưới hõm hõm cơ mà. Nó nhà đối diện đấy. Ê, Số 3 lên cái đồi này móc được này, lên cái đỉnh đồi. Watch out. nhà tôi binh. Ôi còn mười mấy thằng nữa đấy. Cẩn thận đằng sau có. Ôi sao trận này còn đồng vậy. Hai thằng trên mấy nhà. Số 3 móc được đấy. Không có khói à, đi xem. Tôi mua đồ có luôn. Mua đồ đằng sau á. Đồ này Watch out. đang với nhau. Số 3 không thấy à? Cái đầu nó kìa, đùa mắt cái ba Việt Nam đấy. Có một. Còn một ở đấy luôn. Còn thằng chạy xuống. Ngóc. Ok. Ngóc nhà này. Watch out. Con. Trên lầu 2 này. Đấy. Còn 2. Trên lầu 1 Này đem vào. Ôi, một thằng yếu lắm rồi này. Thằng này 100 máu luôn. Ôi, cày thế. Sao em tưởng nóc rồi, vậy em nóc thằng nào nhờ? Nia rồi sao đây? Nia rồi đấy. Nia rồi. Số 3 đừng ném bom nữa, số 3 ném bom đấy. Ném cái đồ quẹ gì ấy. Thế tôi sinh rồi sao ấy, và ai biểu tật tôi chết luôn 2 lần. Để số 3 không cover được một cái gì luôn đấy, buồn cười vãi. Còn 9 thằng bon này, 7 thằng đẹp. Đúng 2. Thế nhất quả đấy mình ném bom chết một thằng đúng không? Nhìn em xem nào. Ừ, còn 3 thằng. Từ em xem này, như quả đấy em ném bom nóc một thằng. Đúng rồi. Không có nóc rồi. Tôi có ném bom nóc một thằng. Tưởng nó bắn chết chứ. Thôi nghỉ nhá mọi người. Để tôi lên like nhau. Ôi trời. Thuận lên nóc 1. Ném bom nóc được 1. 3 trận top 1 luôn. 9 12 ra. Thôi bye bye mọi người nhá. Tối em lên nhá mọi người. Nhìn cơm nó cả nhà. Này sao cày chi tôn nhỉ? Long có cày á? Long rảnh sao cày chi tôn GBN. Long có cày thì gửi nick đây mình cày cho. 1,5 triệu nhá Long. Gửi qua page đấy. Chiều mình bán cái cày. Máy hết pin. Phải đi mua cục sạc nhanh để may ra mới cày được. Súng này ghẻ, súng này cũng ghẻ mà bao nhiêu tiền, cái này 2.900. Cái bộ này nhìn nó chán đời vậy mà đắt.
như gì. Siêu sao. Thôi nghỉ nhá mọi người. Không biết xem đồng đội chết chưa. Vẫn chưa chết ạ. Mùa này ai mà bắn đầu mùa KD tầm 7-8 chấm là kinh lắm đấy anh em ạ. Toàn mấy ông 3 chấm nữa. Ui giời ơi, em quốc 4 chấm. Toàn mấy ông 2-3 chấm thôi. Đây em xem hạng xem này. Ui giời ơi, Ni Minho Việt Nam này. Ni Minho này hình như là quả đồng chí gì đó, bộ bim hay sao anh em ạ. Ui, thằng này KD 9 chấm luôn ạ. Thằng nào đây mà KD 9 chấm luôn. Thuận Lê Tem bộ chỉ hơn 5. Không, cũng 6 chấm đấy. Đây này, top đây này. Nhưng mà nó bắn là có team luôn mà. Có team ấy bắn kỷ luật lắm. Chứ đâu phải bắn như mình đâu mà. Bắn như mình đẩy như gì. Quân nào đấy. Team mình đẩy như gì luôn đấy. Nghỉ rồi mọi người ơi. Đâu bắn đến đâu mà mời. Vẫn chưa chết kìa. Thôi bye bye mọi người nhá.